Je vous annonce qu'on a déjà des audios, des vrais podcasts sur la plateforme Spotify. Mình xin thông báo với các bạn là đã có những cái bản podcast audio ở trên Spotify. Vous pouvez nous trouver avec le mot-clé podcast tiếng Pháp. Các bạn có thể tìm thấy Vitiu Rouge với từ khóa podcast tiếng Pháp. Bonne écoute. Merci. Và chúc các bạn tìm được nhiều điều bổ ích từ kênh podcast của Vitiu Rouge. Xin cảm ơn các bạn. Merci. Thank you. Coucou, salut, bienvenue à notre chaîne podcast de Vitiu Rouge. Ici, le lieu de rencontre si vous aimez la France et si vous voulez apprendre le français. Xin chào các bạn đến với kênh podcast của Vitiu Rouge. Đây là nơi dành cho những ai mà yêu mến đặc biệt với tiếng Pháp và đang có ý muốn học tiếng Pháp. Consultez notre site web ou notre recueil Học đi thôi pour avoir des indications en vietnamien qui vous aide beaucoup dans l'apprentissage du français. Các bạn có thể truy cập website vitirouge.com hoặc là theo dõi bộ ấn phẩm Học đi thôi. Ở đó các bạn sẽ tìm được rất là nhiều cái chỉ dẫn bằng tiếng Việt giúp cho quá trình học tiếng Pháp của các bạn trở nên dễ dàng hơn. Aujourd'hui, on va faire une autre épisode sur le karaoké. Je trouve que beaucoup entre vous aiment bien la musique française, les chansons françaises, donc avec une belle langue et avec des belles mélodies. Donc pourquoi pas de continuer chanter en français. Mình thấy là tập học hát lần trước nhận được rất nhiều sự ủng hộ của các bạn, thế nên là mình lại tiếp tục làm thêm tập thứ hai. Như mọi người nói là ngôn ngữ của sự lãng mạn rồi của nghệ thuật. Tại sao chúng ta lại không kết hợp giữa việc là vừa có thể đọc được tiếng Pháp, vừa hát được một chút tiếng Pháp, vừa là có thể nghe được cái gì đó lặp đi lặp lại dễ chịu hơn. Ici, vous pouvez aussi découvrir beaucoup de choses culturelles, beaucoup de choses intéressantes sur la France et la vie en France. Và hơn nữa là qua các bài hát chúng ta có thể khám phá được thêm rất nhiều điều về nước Pháp và văn hóa Pháp. L'après chanson c'est plus moderne, présenté par les enfants. Il s'appelle Et si on flânait dans Paris. Et dans cette chanson, vous allez voir beaucoup de destinations, beaucoup de lieux célèbres de la ville de Lumière. Bài hát đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho các bạn hôm nay là bài hát Et si on flânait dans Paris. Đây là một bài hát với giai điệu rất là dễ thương, giới thiệu cho các bạn rất nhiều các cái địa điểm nổi tiếng ở thành phố Paris. Si on flânait dans Paris. Et je vais vous aider à lire tout d'abord les paroles. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho các bạn bài Et si on flânait dans Paris và mình sẽ đọc và giúp các bạn đọc thật là trôi chảy phần lời của cái bài hát này trước. Cette chanson c'est fait par un refrain. Donc le refrain c'est la partie répétée beaucoup de fois dans une chanson. Bài hát này chúng ta có một phần điệp khúc. Sau khi đọc được cái trôi chảy cái đoạn này thì trong bài hát này chúng ta sẽ lặp đi lặp lại nó nhiều lần. Je vais faire une fois et ensuite je vais faire plus lentement. Bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn một lần, lướt qua, rồi sau đó chúng ta sẽ đi tập từng câu một. Et si on flânait dans Paris, de rue en boulevard, un peu au hasard, que le ciel soit bleu ou tout gris, le long de la Seine, c'est tout ce qu'on aime. Đó là phần điệp khúc của bài hát này. Bây giờ các bạn quan sát vào trong phần điệp khúc này, đa số các từ đều là từ ngắn có một âm tiết, một hoặc là hai âm tiết và khá là dễ phát âm. Cái từ dài nhất ở trong cái đoạn điệp khúc này là chữ boulevard và nó có 3 âm tiết. Các bạn có thể nghe thử bây giờ hoặc là sau đó các bạn nghe và các bạn chú ý vào từ boulevard này ở trong bài hát. Chữ boulevard này thì các bạn sẽ nghe có 2 âm tiết thôi là boulevard, boulevard, boulevard. Như vậy cái chữ L đó chúng ta sẽ đọc rất là nhẹ, gần như là nó không có thoát hơi ra. Boule, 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 boule. Gần như là chỉ có cái lưỡi mình nó cử động và mình không đọc thành L. Boulevard, boulevard, boulevard. Nhưng mà mình sẽ đọc boulevard, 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 boulevard. Là cái lưỡi của mình nó hơi nhúc nhích một chút thôi. Boulevard. Sau khi mà đọc xong cái chữ boulevard đó thì các bạn thấy từ trên xuống dưới đều là các cái từ có 1 hoặc 2 âm tiết. Tiếp đó ở đây có một số từ mà có âm R thì các bạn cần lưu ý như là Paris, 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 de rue, rồi hasard, hasard, rồi gris, gris. Chỗ nối duy nhất trong đoạn này sẽ là ce qu'on aime. Ở câu cuối cùng
hai từ cuối cùng và chúng ta nối chữ N qua cho chữ M ở đằng sau. Qu'on aime. Ce refrain, c'est comme un petit poème. Vous allez voir à la fin de chaque phrase, il y a des vers qui va en couple. Đối với lại cái đoạn điệp khúc này thì các bạn nhìn thấy nó cũng giống như một cái bài thơ vậy. Thì các cái từ cuối cùng á, các bạn nếu để ý vào các cái âm tiết cuối cùng. Ở đây mình có đánh dấu màu cho các bạn. Nó có những cái âm tiết cuối cùng giống nhau như là Paris này và Cri, rồi boulevard và hasard, boulevard hasard, rồi la Seine và qu'on aime, NM. Bây giờ mình sẽ đọc chậm lại và sau đó mình sẽ đọc nhanh hơn một chút. Il faut faire attention parce que la chanson, en réalité, c'est un peu rapide avec le niveau débutant. Si c'est difficile, vous pouvez ralentir la vitesse de la chanson sur YouTube vers 0,75 fois par rapport à la version originale. Với bài này thì có thể là người mới học thì khi mà các bạn nghe bài hát và để hát lại được theo ngay thì có thể là tiết tấu nó hơi nhanh một chút. Vậy nên là mình gợi ý là các bạn có thể chỉnh trên YouTube cho cái tốc độ nó chậm lại xuống còn 0.75 chẳng hạn, chậm hơn chừng đó. Các bạn là có thể làm quen được với cái tiết tấu và hát được rõ ràng các cái âm tiết, không có bị líu lưỡi ở các cái từ. Và bây giờ mình sẽ đọc và các bạn có thể đọc lại theo mình. Et si on flânait dans Paris? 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 Mình vừa đọc cho các bạn lần đầu thì chậm, lần thứ hai thì hơi nhanh hơn một chút và lần thứ ba thì là nhanh. Et pour les phrases suivantes, je vais faire la même chose. Với các câu tiếp theo mình cũng sẽ làm cho các bạn tương tự. De rue en boulevard, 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 de rue en boulevard. Un peu au hasard, un peu au hasard, un peu au hasard, un peu au hasard. Que le ciel soit bleu ou tout gris, ou tout gris. Que le ciel soit bleu ou tout gris. Que le ciel soit bleu ou tout gris. Que le ciel soit bleu ou tout gris. C'est la phrase la plus difficile de ce refrain, c'est pourquoi je répète beaucoup de fois et donc je vous conseille de répéter plus de fois pour cette phrase. Đây là câu khó nhất trong đoạn điệp khúc này, thế nên là các bạn có thể lặp lại nhiều lần hơn cho đến khi thực sự bắt được các cái âm tiết ở trong này và không có bị líu lưỡi nữa. Que le ciel, âm sờ nhẹ, xoa cũng là âm sờ nhẹ. Que le ciel soit bleu ou tout gris. Le long de la Seine, le long de la Seine, le long de la Seine, le long de la Seine. C'est tout ce qu'on aime. C'est tout ce qu'on aime. C'est tout ce qu'on aime. Các bạn cố gắng là đọc liền một hơi. C'est tout ce qu'on aime. C'est tout ce qu'on aime. C'est tout ce qu'on aime. Alors maintenant, je vais vous faire l'explication de ce refrain. Bây giờ mình sẽ giải thích cho các bạn phần điệp khúc này có nghĩa là gì. Với các cái hình minh họa bên cạnh thì nó sẽ thể hiện một phần nào đó cái nội dung của lời bài hát. Alors, on commence. Dans le titre, on a si on flânait dans Paris. Câu này nó giống như là một cái lời mời gọi là bạn có muốn đi dạo ở Paris hay không? Và bây giờ chúng ta đi dạo ở Paris được không nhỉ? Nếu như mà một ngày nào đó bạn đi dạo ở Paris trên những con đường hay trên những đại lộ, một chút tùy nhiên, một chút ngẫu hứng, bầu trời có thể màu xanh, bầu trời có thể màu xám, nhưng mà ở dọc sông Seine thì tất cả những gì mà bạn yêu mến đều ở trong tầm mắt. Je fais une petite remarque pour ce refrain pour retirer un mot.
c'est pas trop particulier ce mot, mais ça caractérise quelque chose de très typique et très cliché, quelque chose d'identité de la ville de Paris, c'est la météo. Ở trong này có một từ mà mô tả về bầu trời. Thực ra thì bản thân từ này thì cũng không có gì đặc biệt cả. Sắc trời màu xám của Paris thì nó có một cái tên riêng hẳn, nó có một cái thuật ngữ, một cái thành ngữ người ta gọi là la grisaille parisienne, la grisaille parisienne. Thì đây là một cái cụm từ mà trong cái câu điệp khúc lúc nãy chúng ta có một câu là dù trời xanh hay là trời xám á, thì cái màu trời màu xám là một cái màu trời đặc trưng của Paris những ngày mưa hay Paris những ngày đông. Và ở Paris thì bắt đầu có thể là từ tháng 9 này chúng ta bắt đầu thấy cái trời mà kiểu bầu trời xám xịt như thế này rồi. Paris mà trắng toát như phủ bạc. Nhưng mà đối với những cái người mà bị nhạy cảm về mặt thời tiết chẳng hạn, các bạn tưởng tượng là nhiều tháng trời mà không thấy ánh nắng mặt trời đâu cả, thì cái thành phố nó rất là buồn, lạnh lẽo và làm cho người ta có cảm giác là cô đơn hơn. Hoặc là thành ra thì cái cụm từ này nó vừa dùng để mô tả cái đặc điểm về thời tiết ở Paris là rất là khó đoán. Tuy nhiên thì những cái năm sau này thì nó có một điều hơi đáng buồn nữa là cái màu trời xám đó thì cũng giống như ở một số các cái thành phố lớn ở châu Á, thì nó không phải là từ cái chuyện là thời tiết mà thôi, nó còn liên quan đến chuyện là cái môi trường nó càng ngày càng ô nhiễm. Thành phố Paris thì rất đáng buồn, nó là vừa là kinh đô ánh sáng, đồng thời cũng là một cái thành phố mà gọi là ô nhiễm nhất nước Pháp. Bon, on va continuer. On pourrait commencer par remonter les Champs-Élysées, voir la place de l'Étoile, l'Arc de Triomphe qui trône le Royal, puis la belle tour Eiffel qui, au Trocadéro, touche le ciel, autour de l'obélisque, à la Concorde faire un tour de piste. Je viens de faire une lecture totale de ces deux vers et maintenant je vais faire plus lentement. Mình vừa đọc cho các bạn hai cái khổ tiếp theo. Maintenant je vais faire quelques analyses pour vous aider à décoder les phrases. Mình sẽ tách một số các cái từ đặc biệt ra để giúp cho các bạn là dễ định hình cái việc phát âm của cái đoạn này hơn. Chúng ta bắt đầu với các âm R trước đi ha. Thì chúng ta có pourrait. Commencer thì commencer là động từ, cho nên âm R đó không đọc. Par remonter ở câu thứ hai, par remonter. Vậy câu số 1 là có pourrait, câu thứ hai là có par và có remonter. Câu thứ ba thì có voir l'arc triomphe qui trône le royal. Về trong khổ đầu tiên các bạn có là pourrait par remonter voir l'arc triomphe qui trône le royal. Ở đoạn phía dưới các bạn có Trocadéro, autour, Concorde, faire, un tour. Tiếp theo chúng ta cùng phân tích các âm cờ, z, sh ở trong cái đoạn này. Các bạn xem từ trên xuống dưới thì chúng ta sẽ có câu 1 này, commencer, hai chữ cờ nhưng một chữ đọc là cờ, một chữ đọc là sở. Commencer. Câu thứ hai chúng ta có Champs-Élysées. Ở đây có hai chữ S, nhưng đầu tiên là S mà đọc nối thì đọc là Z. Và Élysée không đọc Élysée, bởi vì xung quanh chữ S đó là hai nguyên âm Y dài và E. Les Champs-Élysées. Câu thứ ba chúng ta có place, âm sờ nhẹ. Câu thứ tư chúng ta lại có l'arc, âm cờ. Phía dưới chúng ta có Trocadéro. Ở đây là âm cờ, Trocadéro. Bên cạnh đó chúng ta có touche. Cuối cùng chúng ta có ciel. Câu này chúng ta có 3 âm khác nhau là âm cờ, âm sh và âm s. Trocadéro, touche, ciel. Câu tiếp theo chúng ta có obélisque. Khi các bạn đọc thì các bạn để ý là chúng ta có đọc âm s nhẹ ở đằng sau chữ y.
Isque. Các bạn đừng đọc obelisk hay là obelisk mà không nghe được cái âm sợ đó. Obelisk. Và câu cuối cùng thì có concorde và piste. Cũng tương tự như obelisk thì chúng ta có piste. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tập để đọc được trôi chảy đoạn này. Mình cũng sẽ đọc cho các bạn chậm, xong đó nhanh hơn một chút và nhanh. On va commencer. On pourrait commencer par remonter les Champs-Élysées, voir la place de l'Étoile, l'Arc de Triomphe qui trône le Royal, puis la belle tour Eiffel qui, au Trocadéro, touche le ciel, autour de l'obélisque, à la Concorde, faire un tour de piste. Đó là lần chậm. Bây giờ sẽ là lần nhanh hơn một chút. On pourrait commencer par remonter les Champs-Élysées. Các bạn cần lưu ý là chúng ta cần phải lấy hơi thật sâu rồi đọc. Chứ nếu không thì các bạn sẽ không có theo kịp một hơi dài nguyên cả câu như vậy. Mình đọc câu tiếp theo. Voir la place de l'Étoile, l'Arc de Triomphe qui trône le Royal, puis la belle tour Eiffel qui, au Trocadéro, touche le ciel, autour de l'obélisque, à la Concorde, faire un tour de piste. Và lần này là lần nhanh. On pourrait commencer par remonter les Champs-Élysées, voir la place de l'Étoile, l'Arc de Triomphe qui trône le Royal, puis la belle tour Eiffel qui, au Trocadéro, touche le ciel, autour de l'obélisque, à la Concorde, faire un tour de piste. Bây giờ mình sẽ dịch sơ đoạn này cho các bạn. Bắt đầu từ đoạn này thì tác giả hay là người ca sĩ bắt đầu dẫn chúng ta đi dạo qua một số nơi ở Paris. Và trong đó đầu tiên chúng ta có đại lộ Champs-Élysées. Đại lộ Champs-Élysées là khi chúng ta đi bắt đầu từ tháp Eiffel và các bạn sẽ thấy có một con đường thanh thang ở phía trước mặt. Con đường đó sẽ nối tháp Eiffel với một địa điểm khác trong thành phố cũng rất nổi tiếng, đó chính là Khải Hoàn Môn. Trong này chúng ta còn có quảng trường ngôi sao. Quảng trường ngôi sao thì ngày nay nó được gọi tên là La Place de Charles de Gaulle. Charles de Gaulle là vị tổng thống đầu tiên của thời Cộng hòa đệ ngũ. Cái địa điểm mà nổi tiếng nhất ở trong đoạn này chắc là ai cũng sẽ biết, đó chính là tháp Eiffel. Tháp Eiffel thì được xây nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày Quốc khánh Pháp. Trong thành phố Paris thì đi đâu các bạn cũng có thể nhìn thấy tháp Eiffel. Tháp Eiffel nó giống như là kiểu một cái người khổng lồ mà thích chơi trò trốn tìm. Thì ví dụ như khi các bạn đi qua cái khu phố này, các bạn có thể là không thấy cái tháp đó đâu hết. Nhưng ví dụ như các bạn bước ra phía đoạn này, tự nhiên các bạn sẽ thấy cái tháp nó lù ở đâu trước mặt mình. Có một cái điều vui là cha đẻ của tháp Eiffel là Gustave Eiffel. Gustave Eiffel đã xây cho mình một cái căn hộ riêng ở trên đỉnh tháp ấy. Cũng như các cái thành phố lớn khác ở châu Âu hay là các thành phố lớn khác ở Pháp thì có rất là nhiều các cái quảng trường. Các cái quảng trường là nơi mà đó là một cái nơi công cộng mà mọi người có thể tập trung lại ở đó cho các cái buổi lễ rồi hoạt động ngoài trời. Có một vài chỗ thì quảng trường có thể là nơi tụ họp của chợ trời hoặc là có các cái hoạt động văn hóa nghệ thuật. Thì ví dụ như trong cái đoạn này thì chúng ta thấy có quảng trường ngôi sao này, Place de l'Étoile. Place de l'Étoile còn là một cái tên của một cái tác phẩm của nhà văn nổi tiếng người Pháp là Patrick Modiano, từng được giải Nobel văn chương. Trong này các bạn có một cái quảng trường khác là quảng trường Trocadéro. Nếu như các bạn muốn có những cái bức ảnh mà có thể nhìn được toàn tháp Eiffel, tức là rất là dễ chụp hình và các bạn không có bị mất những cái góc ấy,
Thì đó là Trocadero, là cái địa điểm mà thường mọi người hay tìm đến để có thể nhìn thấy được toàn cảnh cái tháp. Và ví dụ như trong lời bài hát thì khi bạn đứng ở Trocadero thì bạn có cảm giác như Eiffel đang chạm được vào bầu trời. Còn cuối cùng thì chúng ta có Obelisk. Obelisk là một cái cột đá. Cái cột đá này thì không phải là do người Pháp làm ra, và lát nữa mình sẽ nói kỹ hơn cho các bạn về Obelisk. Chúng ta có thể tạm dịch cái đoạn này như sau. Nếu một ngày nào đó chúng ta đi dạo ở Paris thì chúng ta có thể bắt đầu bằng việc leo lên đại lộ Champs-Élysées, rồi tản bộ dọc đại lộ, rồi ngắm quảng trường ngôi sao, ngắm Place Charles de Gaulle, rồi xem Khải Hoàn Môn. Khải Hoàn Môn là di tích đánh dấu nền quân chủ bị lật đổ. Rồi sau đó chúng ta đi đến tháp Eiffel xinh đẹp. Tháp Eiffel mà đẹp nhất là khi chạm vào trời xanh, mà đó là hình ảnh mà các bạn có thể nhìn thấy khi các bạn đứng ở quảng trường Trocadero. Rồi nếu như mà đi tiếp nữa đến quảng trường Concorde thì chúng ta sẽ thấy có một cái cột đá Obelisk lừng lững. Đó là nội dung của đoạn lời 1. Và trong lời 1 này thì ngoài các cái địa danh mà chúng ta đã đề cập một vài thông tin nhỏ thì còn có Obelisk. Obelisk nó là một cái cột đá. Chúng ta nghĩ là nó sẽ hơi buồn cười, tại sao ở cái thành phố này thì một cái cột đá lừng lững cao vút như vậy và trong những cái bút chì và vút lên trời. Thực ra thì cái cột đá này nó vốn dĩ không phải là người Pháp họ dựng nên, mà cái cột đá này là một cái món quà đặc biệt của nước Ai Cập dành tặng cho nước Pháp. Và nếu như các bạn đọc thêm về cột đá Obelisk thì các bạn sẽ biết là Ai Cập phải dùng cái cột đá này như là một cái món quà ngoại giao cho rất là nhiều nước. Và cái cột đá này không phải chỉ có một ở Paris, Pháp, và còn có ở một số các cái quốc gia khác nữa. Cột đá Obelisk ở Paris là cái cột đá vốn dĩ trước đây nó nằm ở trước cái cửa đền Luxor, Ai Cập. Theo như mình tìm hiểu, thường thì người ta sẽ làm hai cái cột. Hai cái cột này nó giống như là một cái cánh cổng ở trước các cái đền thờ của người Ai Cập cổ đại. Đối với người Ai Cập, nó có một cái sự liên hệ chặt chẽ đối với thần mặt trời. Mình thấy thì cái món quà này nó rất là phù hợp đối với Paris, bởi vì Paris là thành phố ánh sáng và thần mặt trời là cái nguồn sáng rực rỡ nhất xuống trái đất. Tiếp theo là lời 2 thì mình sẽ đọc qua cho các bạn một lần. Direction Notre-Dame. Pour un peu de silence et de calme. Allons au Panthéon saluer nos héros de la nation. De l'opéra sans hâte. Montons voir le Sacré-Cœur à Montmartre. Au Louvre, la pyramide. Et reposons-nous aux Invalides. Maintenant, je vais faire quelques analyses sur les mots. Bây giờ mình sẽ phân tích cho các bạn một số từ khó phát âm ở trong đoạn này. Thì như thường lệ thì chúng ta cũng sẽ bắt đầu trước với những cái từ mà có âm R. Direction, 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 notre, pour, héros, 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 l'opéra, l'opéra, Sacré-Cœur, Sacré-Cœur, Montmartre, Montmartre, Louvre, Louvre, pyramide, pyramide, reposons, reposons. Ngoài âm R ra thì chúng ta sẽ có một vài âm mũi ở trong các câu lần lượt là silence, silence, onze, onze, silence, allons, allons, panthéon, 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 nation, nation, montons, montons, Montmartre, Montmartre, reposons, reposons và invalide, invalide. Vậy bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn 3 lần. Một lần chậm nhất có thể, nguyên cả đoạn. Lần thứ 2 thì nhanh hơn một chút. Lần thứ 3 là nhanh. On va commencer, mình sẽ bắt đầu. Direction Notre-Dame. Pour un peu de silence et de calme. Allons au Panthéon saluer nos héros de la nation. De l'opéra sans hâte. Montons voir le Sacré-Cœur à Montmartre. Au Louvre de la pyramide. Et reposons-nous aux Invalides.
Các bạn lưu ý là ở câu cuối cùng mình có đọc nối qua, thế nên thành ra chúng ta sẽ nghe là aux invalides. Invalides. Thì chữ X mà đọc nối qua cũng sẽ đọc là Z. Pour la deuxième fois, on va faire plus rapidement. Lần thứ hai thì mình sẽ đọc cho các bạn hơi nhanh hơn so với lần vừa rồi một chút. Direction Notre-Dame. Pour un peu de silence et de calme. Allons au Panthéon saluer nos héros de la nation. De l'opéra sans hâte. Montons voir le Sacré-Cœur à Montmartre. Au Louvre, la pyramide. Et reposons-nous aux Invalides. Pour la dernière fois, c'est avec une vitesse normale et rapide, comme la chanson. Lần cuối cùng thì mình sẽ đọc cho các bạn nhanh như là bài hát ở phiên bản gốc. Direction Notre-Dame, pour un peu de silence et de calme, allons au Panthéon saluer nos héros de la nation, de l'opéra sans hâte. Montons voir le Sacré-Cœur à Montmartre. Au Louvre, la pyramide, et reposons-nous aux Invalides. Trong đoạn này các bạn cũng sẽ đi lần lượt các cái địa điểm nổi tiếng của thành phố. Paris thì có vô vàn những cái địa điểm được ghi danh vào lịch sử và ghi danh vào tất cả những cái sổ tay du lịch ở trên khắp thế giới. Nếu như mà các bạn hỏi mình là đến Paris nên đi đâu thì mình nghĩ ít nhất là phải có từ khoảng 15 cho tới 20 địa điểm. Có nhiều người thì cho rằng Paris nó chỉ là những cái địa điểm cliché, nhưng mà thực sự thì đối với mình thì mình thấy là trong đời nếu có cơ hội thì bạn vẫn nên đến Paris một lần và nên đi qua những cái địa điểm này một lần, bởi vì ở đó nó là cả một cái câu chuyện lịch sử, rồi câu chuyện văn hóa, câu chuyện về con người, câu chuyện về nghệ thuật, câu chuyện về những cái cuộc đấu tranh và câu chuyện về những cái luồng tư tưởng. Thì các bạn, nếu như các bạn biết tới Victor Hugo, biết tới Napoleon, biết tới thằng gù nhà thờ Đức Bà, biết tới bộ phim Amélie Poulain, rồi các bạn biết tới là những vị tổng thống của nước Pháp, thì rõ ràng là đây là những cái địa điểm mà các bạn không thể bỏ qua được. Đây là những cái địa điểm mà họ đã đặt chân tới. Ngày nay những cái vĩ nhân đó đang an nghỉ ở những cái chỗ này, như là Panthéon và Invalides. Invalides là sở thương binh, hay là ở Invalides thì khi các bạn đi qua cầu Pont Alexandre, khi các bạn đi thẳng qua cầu Pont Alexandre thì các bạn sẽ thấy cái địa điểm này. Và Invalides là nơi mà có bảo tàng chiến tranh và có lăng mộ của Napoleon ở đó. Rồi Panthéon là trước đây thì nó là một cái nhà thờ cổ, nó lưu giữ thánh tích của vị nữ thánh của đạo Công giáo là thánh nữ Geneviève. Nhưng mà ngày nay sau này thì Panthéon chính là nơi chôn cất của những vĩ nhân rất nổi tiếng, những cái người mà đã đóng góp rất nhiều cho lịch sử và sự phát triển của nước Pháp. Ngoài những chính trị gia và những nhà quân sự nổi tiếng thì có hai người mà mình nghĩ là ai cũng biết, đó là vợ chồng nhà bác học Marie Curie. Marie Curie bà là người Ba Lan, nhưng mà chồng bà là Pierre Curie. Và sau khi bà tới Pháp và sau khi bà qua đời thì cả hai vợ chồng đều được chôn ở đây. Marie Curie là nhân vật nữ đầu tiên được chôn cất ở Panthéon. Notre-Dame de Paris, nhà thờ Đức Bà, nó vừa là một địa danh, vừa là cái câu chuyện mà tiểu thuyết mà mình nghĩ là có rất nhiều người đã từng đọc. Câu chuyện mà khiến cho chúng ta cảm thấy dai dứt. Đối với mình không biết các bạn thích nhân vật nào nhất ở trong đó, nhưng mà mình thì mình thích thằng gù Quasimodo. Sacré-Cœur là nhà thờ Thánh Tâm nằm ở trên đồi Montmartre. Mình thấy Sacré-Cœur thì nó giống như một cái hình ảnh phương Tây của lăng mộ Taj Mahal ở Ấn Độ. Sacré-Cœur thì nó là một địa điểm tôn giáo, nhưng mà nó cũng là một cái thánh địa của nghệ thuật, cái làng mà có rất nhiều nghệ sĩ ở đó. Từ xưa và đến bây giờ vẫn có rất nhiều nghệ sĩ sinh sống ở cái khu Montmartre này. Và nếu mà các bạn đến trong những cái thời điểm bình thường thì các bạn có thể thấy những cái người họa sĩ họ vẽ tranh chân dung, họ sáng tác tranh ở đồi Montmartre. Rồi nếu ai đã từng xem phim Amélie Poulain, câu chuyện kỳ lạ của Amélie, thì các bạn cũng có thể đã nhìn thấy những cái hình ảnh rất rất đẹp và rất lãng mạn của đồi Montmartre và Sacré-Cœur. Và từ đó các bạn có một cái view nhìn toàn cảnh thành phố Paris rất là hoành tráng.
Như mình cũng vừa nói với các bạn là điện Panthéon trước đây nó là một cái nhà thờ, và nếu mình nhớ không nhầm thì đi từ Concorde các bạn có thể thấy cái nhà thờ đó chính là nhà thờ Madeleine. Và còn Panthéon thì nó nằm ở trong khu phố Latin, và khu phố Latin thì nó nằm gần các cái đại học lớn như đại học Assas, Paris 2. Khu phố Latin thì ngày xưa nó là khu phố của các nghệ sĩ, nhưng mà ngày nay nó là một khu phố của các cái trường đại học. Voilà, on vient de finir les trois parties de la chanson. Si on flânait dans Paris, dans la chanson on va répéter beaucoup de fois le refrain. Chúng ta vừa đọc xong 3 phần lời của bài hát Et si on flânait dans Paris, nếu chúng ta đi dạo Paris. Các bạn có thể quan sát trên bản đồ và nhìn ra được những cái địa điểm mà chúng ta vừa nhắc tới trong bài hát. Ngoài ra thì có rất nhiều những cái nơi khác nữa. Nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm một số các cái địa điểm khác hoặc là hiểu hơn về thành phố Paris, con người Paris, thì Viti Rouge có một ấn phẩm được phát hành miễn phí là Allez-y. Cuốn số 1 là cuốn Khám phá Paris. Đây là một ấn phẩm về văn hóa và được phát hành hoàn toàn miễn phí, bản mềm, hoàn toàn bằng tiếng Việt. Các bạn có thể đọc và tìm hiểu thêm về Paris. Mình sẽ đính kèm link tải ngay dưới phần mô tả video này. Hy vọng là các bạn yêu thích bài hát này. Và nếu như các bạn đang muốn tập một bài hát tiếng Pháp nhưng mà chưa thành thạo về phát âm, chưa đọc được rõ lời, chưa hiểu ý nghĩa của nó là gì, thì các bạn có thể đề xuất dưới phần comment. Thời gian tới mình sẽ giới thiệu lại bài hát ở trên cho mọi người cùng nghe. Các bạn có thể đăng ký kênh nếu các bạn thấy các bài học hữu ích và các bạn đang chờ đợi các cái tập tiếp theo. Et je vous souhaite une bonne journée et à la prochaine fois. Au revoir, bye bye. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong các tập tiếp theo. Au revoir, bye bye.